Molika, cô gái hàng hoa lên ngôi hoàng hậu. Vào thời Đức Phật hiện tiền, một người thợ trưởng của Hiệp hội những thợ kết tràng hoa sanh được một cô con gái tên là Molika, xinh đẹp khéo léo nết na và là nguồn vui bất tận cho cha mình. Một ngày nọ, lúc vừa lên 16 tuổi, Molika đến vườn hoa công cộng cùng với các bạn gái, mang theo trong giỏ 3 phần cơm. Khi cô vừa rời cổng thành thì có một nhóm tu sĩ đi vào thành trị bình khất thực. Vị khắc sĩ đứng đầu mang dáng vẻ thật xuất phàm, vô cùng cao quý và thanh thoát. Một dáng vẻ thôi thúc lòng kính ngưỡng trong sạch, khiến cô phát tâm dâng cúng hết thức ăn trong giỏ. Vị sa môn cao quý ấy chính là Đức Phật, bậc giác ngộ. Ngài im lặng để Molika sớt tất cả vật thực vào bát của Ngài. Trong lúc chính cô hoàn toàn không biết ai là người mình đang đặt bát. Sau khi Molika phủ phục đảnh lễ dưới chân của Đức Phật, cô bước đi, lòng ngập tràn hoan hỷ. Đức Phật mỉm cười. Đại đức Ananda biết rằng Đức Phật không mỉm cười nếu không có lý do nào đó. Bèn hỏi Ngài vì sao. Đức Phật cho biết thiếu nữ này sẽ gặt hái phước quả của công đức cúng dường ngay trong ngày hôm nay, trở thành hoàng hậu xứ Kosala. Thật khó tin lời tiên đoán này. Làm sao quốc vương của xứ Kosala có thể tấn phong một cô gái thường dân lên ngôi hoàng hậu được? Điều này hầu như không thể xảy ra trên đất Ấn Độ vào thời ấy, nơi mà sự phân biệt giai cấp rất khắc nghiệt. Lúc bấy giờ, hai nước Benares và Kosala trong thung lũng sông Hằng được sát nhập và nằm dưới sự trị vì của vua Besanadi, vị đế vương quyền lực nhất. Thời gian này, vua đang lâm chiến với Ajatasattu, vị vua phạm tội giết cha ở xứ Magadha lân cận. Vua Ajatasattu đang trên đà thắng trận nên vua Besanadi buộc lòng phải rút lui. Khi đang buồn bã trên lưng ngựa tiến vào cổng thành để hồi cung, vị vua thất trận bỗng nghe được tiếng hát thanh tao của một thiếu nữ trong vườn hoa. Đó là Molika, đang cất tiếng ca thánh thoát diễn tả lòng hân hoan vừa được diễn kiến một vị sa môn rạng rỡ, có vẻ từ bi thoát tục. Vua ngẩn ngơ, mê say, lắng nghe lời hát và cưỡi ngựa vào trong vườn hoa. Thấy người chiến sĩ xa lạ nhưng oai phong trên lưng ngựa, Molika không bỏ chạy mà lại bước đến gần, nắm lấy bờm ngựa và nhìn thẳng vào đôi mắt của vua. Vua hỏi cô đã có gia đình hay chưa. Khi nghe cô trả lời là chưa, thì vua xuống ngựa, nằm ngã đầu lên chân cô, cho cô an ủi niềm đau của một đại đế không may thất trận. Sau khi vơi được nỗi buồn, vua đặt cô ngồi lên sau lưng mình trên lưng ngựa, rồi đưa cô về nhà cha mẹ cô. Chiều hôm đó, vua cho quần thần với đoàn xe ngựa trang hoàng thật tráng lệ, huy nga, đến trước Malika và tấn phong cô lên ngôi chánh cung hoàng hậu. Từ đó, Malika được nhà vua vô cùng sủng ái, với đoàn cung tần trung thành dưới trướng do vua ban tặng, với sắc đẹp yêu kiều sẵn có, hoàng hậu uy nghi và sáng chói như một nữ thần. Khắp vương quốc, ai cũng biết câu chuyện do công đức cúng dường bậc cao thượng mà Malika được thăng đến địa vị cao quý nhất của đất nước như một nữ nhân. Và câu chuyện ấy đã khuyến khích thần dân theo tấm gương nhân từ và bố thí rộng rãi của bà. Mỗi lần Malika xuất cung, họ đều hân hoan reo hò, đó là hoàng hậu Malika, người đã cúng dường vật thực đến cho Đức Phật. Không bao lâu sau, khi lên ngôi hoàng hậu, Malika đến viếng thăm bậc chánh đẳng chánh giác để hỏi một điều chưa thông suốt. Nguyên nhân gì khiến một phụ nữ xinh đẹp, giàu có, rất quyền thế, một phụ nữ khác xinh đẹp nhưng nghèo khổ và cô thế, nhưng lại cũng có những phụ nữ xấu xí, không giàu có, đầy quyền lực. Và cuối cùng, một người phụ nữ vừa xấu xí vừa nghèo khổ lại vừa hạ tiện. Những khác biệt này, ta thấy đầy rẫy trong đời sống hàng ngày. Trong lúc người thế gian bằng lòng với tất cả những giải thích thông thường như do định mệnh duy truyền may rủi, Malika muốn tìm hiểu sâu sắc và trung thực hơn vì tin rằng không có chuyện gì xảy ra mà không có nguyên nhân của nó.
Đức Phật giảng giải tận tường rằng phẩm chất và điều kiện sống của con người trên thế gian phản ánh bản chất đạo đức của nghiệp mà họ đã tạo tác trong kiếp quá khứ. Sắc đẹp là quả của hạnh kham nhẫn và nhu hòa. Giàu có là do phước báo bố thí, và quyền thế là do không ganh tị với người khác mà còn chung vui với thành công của họ. Ít người được hưởng thụ ba phước đức trên, thường là sự kết hợp pha trộn ít nhiều giữa ba quả lành ấy mà thế gian hay gọi là số phận. Sau khi lắng nghe bài pháp của Đức Tôn Sư giảng dạy, Malika phát nguyện sẽ luôn đối xử nhân hậu với quần thần và thuộc cấp, thường xuyên bố thí cúng dường thực phẩm đến chư Tăng Ni, đạo sĩ Bà La Môn, người nghèo khổ, và không bao giờ ganh tị với bất kỳ ai đang hạnh phúc. Trong bài pháp, sau khi bài pháp chấm dứt, Hoàng hậu quy y Tam Bảo và suốt đời luôn làm một đệ tử thuần thành của Đức Phật. Molika còn xây dựng một giảng đường rộng lớn, viền gỗ mun, để chư Tăng ngồi luận pháp. Bà thể hiện năm đức tánh của một người vợ toàn hảo, luôn luôn dậy sớm trước chồng, đi ngủ sau chồng, vâng lời chồng, lúc nào cũng lễ phép với chồng và chỉ nói lời tự ái với chồng. Ngay cả chư Tăng cũng khen ngợi hạnh hòa nhã, nhân hậu của bà khi bàn luận về vấn đề phẩm hạnh. Khi nhà vua quyết định cưới người em họ của Đức Phật làm thứ cung hoàng hậu, Molika không hề tỏ ra giận hờn hay ganh ghét. Hai người phụ nữ chung sống hòa thuận êm ấm. Ngay cả khi Thứ Phi hạ sanh Hoàng Nam và Malika chỉ sanh được một công chúa, bà cũng không đố kỵ. Khi nghe nhà vua thốt lên lời thất vọng về tin hoàng hậu sanh con gái, Đức Phật giảng giải rằng một người phụ nữ khéo léo, đoan trang, đức hạnh và chung thủy còn cao quý hơn một người nam. Rồi vị ấy có thể trở thành vợ của một quốc vương tài đức và hạ sanh một hoàng đế dũng mãnh. Quả nhiên, con gái của vua Besanadi, công chúa Wajira, về sau trở thành hoàng hậu khả kính của xứ Magadha. Sau khi trở thành một nữ cư sĩ thuần thành của Đức Phật, Malika đã thuyết phục được chồng phát khởi tín tâm vào giáo pháp. Câu chuyện xảy ra như sau. Một đêm nọ, nhà vua thấy 16 ác mộng liên tiếp đầy những âm thanh khủng khiếp và bí ẩn từ 4 giọng, ghê rợn, phát ra âm du sa na so. Ngài thức giấc nửa đêm, cò quắp vì run rẩy, sợ hãi, rồi ngồi phất dậy, chờ sáng để hỏi các vị đạo sĩ Bà La Môn về những điềm mộng đầy đe dọa này. Các đạo sĩ khuyên vua nên dâng một lễ tế thần để làm êm dịu các sức mạnh của ma quỷ. Đang trong cơn sợ hãi nên vua đồng ý tiến hành. Các đạo sĩ Bà La Môn vui mừng, nghĩ đến những món quà hậu hỷ, chắc chắn sẽ được thâu nhận khi cử hành cuộc lễ. Họ liền sốt sắng, chuẩn bị nghi lễ. Họ dựng một lễ đại và buộc nhiều gia súc vào trong cột làm vật tế thần. Cho hữu hiệu hơn, họ còn trói 4 người tử tội để cùng làm vật hy sinh. Khi biết được sự việc, Molika đến nhà vua và được nghe kể về 16 cơn ác mộng. Bà hỏi chồng đã thỉnh cầu hay chưa ý kiến của vị Bà La Môn xuất chúng và trí tuệ nhất, Đức Phật, bậc thiên nhân sư, vị thầy cao cả nhất của nhân loại và chư thiên. Lúc ấy, vua quyết định đến tịnh xá Jetavana, xin Đức Thái Tôn khuyên giải. Vua kể lại những ác mộng cho Đức Phật nghe và hỏi Ngài qua những điềm mộng ấy, việc gì sẽ đến cho vua? Đức Phật trả lời, không có việc gì cả, và giải thích ý nghĩa của chúng. 16 điềm mộng là lời tiên tri báo trước đời sống trên thế gian sẽ ngày càng suy thoái vì đạo đức lỏng lẻo xuống dốc của các vị vua. Vua Besanadi có thể thấy được tương lai xảy ra trong phạm vi quan tâm của mình, vì Ngài là một minh quân luôn lưu tâm đến sự an vui của thần dân. 4 giọng nói thảm thiết mà nhà vua nghe được là giọng của 4 người đàn ông ở Sawathi đã từng quyến rũ các phụ nữ đã có chồng. Vì bất thiện nghiệp này, họ phải tái sanh vào địa ngục. Vào trong 30.000 năm, họ chìm trong vạt dầu sôi nóng đỏ.
càng lúc càng tiến gần ngọn lửa hơn, khiến nhiều đau khổ cực kỳ xảy lên. Rồi thêm 30.000 năm nữa, họ từ từ nhô lên trên vạt dầu. Và giờ đây đã đến mặt vạt dầu. Ít nhất họ có thể hít thở được không khí của cõi nhân gian. Mỗi người đều muốn đọc một bài kệ, nhưng do trọng nghiệp nặng nề, họ không thể phát tròn âm của chữ đầu tiên trong bài. Họ không thể bày tỏ được sự đau khổ của mình dù chỉ qua tiếng thở dài, bởi vì từ lâu họ đã đánh mất khả năng nói thành lời. 4 bài kệ 4 câu, tổng cộng 16 câu kệ, với tiếng Pali bắt đầu là âm Du Sa Na So, âm thanh mà vua Besanadi đã nghe trong 16 giấc mộng ác mộng của mình. Sau khi được nghe Đức Phật giải mộng, vua Besanadi đồng ý với lời yêu cầu của vị hoàng hậu đầy lòng bí mẫn, ra lệnh thả tù nhân cùng súc vật, phá hủy đài tế thần. Từ đó, nhà vua trở thành một đệ tử thuần thành của Đức Phật. Một ngày nọ, vua đến viếng Đức Thế Tôn và thỉnh cầu ngài cho phép một vị tăng đến hoàng cung giảng pháp cho hai vị hoàng hậu và các phi tần trong cung. Đức Phật chỉ định Đại Đức Ananda đảm nhận việc này. Chánh cung hoàng hậu Malika tiếp thu giáo pháp dễ dàng, không có căn bản học thức mà vẫn có thể tiếp thu được. Trong lúc đó, thứ cung hoàng hậu Qua Sa Tha Kha Tiya, em họ của Đức Phật và mẹ của Đông cung hoàng tử, lại không thể tập trung tâm ý và học tập rất khó khăn. Một ngày nọ, vua Besanadi và hoàng hậu Molika từ hoàng cung nhìn xuống dòng sông và thấy một số vị sa môn của Đức Phật đang đùa nghịch nước. Vua nói với hoàng hậu bằng giọng trách móc: các sa môn đang nghịch nước kia lẽ ra là bậc A-la-hán. Đó là tiếng xấu trong nhóm 17 vị tỳ khưu tương đối trẻ tuổi và giới hạnh trong sạch này. Molika trả lời rằng có thể Đức Phật chưa thiết lập một học giới nào đó về việc tắm rửa, hoặc nếu có thì các vị này không biết đến học giới đó và không nằm trong các giới bổn thường được đọc tụng. Để tránh cho thanh danh của các vị tỳ khưu này bị bôi nhọ, vua gián tiếp trình bày vấn đề lên Thế Tôn bằng cách nhờ chư sư thay mặt vua mang một món quà đặc biệt đến dâng cho Đức Thế Tôn. Nhận được tặng vật, Đức Phật hỏi các vị đệ tử vào dịp nào đã gặp nhà vua hay biết rõ câu chuyện. Nhà vua ban hành một giới học mới. Ngài ban hành một học giới mới thích ứng cho hoàn cảnh này. Một hôm khác, nhà vua và hoàng hậu đứng trên bờ thành cao của hoàng cung nhìn xuống gian sang. Vua hỏi Molika, có ai trong cuộc đời này hoàng hậu yêu thương hơn cả bản thân mình chăng? Vua nghĩ bà sẽ nói người ấy chính là ngài, người đã đưa bà lên tột đỉnh danh vọng và giàu sang. Nhưng mặc dù rất yêu thương chồng, hoàng hậu vẫn thành thật nói rằng bà không yêu thương ai hơn chính mình. Rồi bà hỏi chồng câu hỏi đó. Nhờ câu hỏi này mà nhà vua đã nhận ra rằng lòng yêu thương chính mình mạnh mẽ hơn cả. Nhưng sau đó, nhà vua đến viếng Đức Phật, trình bày mọi sự việc để thỉnh ý của bậc chánh biến tri về vấn đề này. Đức Thế Tôn công nhận quan điểm của vua và hoàng hậu, nhưng từ đó đưa ra một bài học về lòng từ bi và bất bạo động. Đã đi qua mọi ngõ ngách tâm hồn, sẽ thấy rằng ta thương yêu ta nhất. Cũng như thế, người thương yêu người nhất. Ai tự thương yêu, không hại một ai. Một ngày nọ, một người đàn ông quẫn trí vì cái chết của người con duy nhất đến tìm Đức Phật. Ông không ăn, không ngủ, không làm việc được. Ông buồn chán cả ngày lang thang trên bãi Tha Ma, than khóc. Con ở đâu? Con duy nhất của ta. Con ở đâu? Con yêu quý của ta. Đức Phật điềm đạm ban cho ông một bài học cứng rắn. Những người ta thương yêu mang đến cho ta phiền muộn, than khóc, đau buồn, sầu khổ và thất vọng. Những quả khổ đau ấy nảy sanh từ dính mắc, tham ái. Nhận thức lời Đức Phật dạy qua kinh nghiệm thấp thỏm của bản thân mình, người đàn ông phẫn nộ bỏ đi. Câu chuyện đến tai nhà vua và ngài hỏi hoàng hậu có thật rằng
Đau khổ nảy sanh từ yêu thương. Bà trả lời với tín tâm vững chắc. Nếu Đức Phật dạy như thế tâu hoàng thượng thì đúng là như vậy. Thế nhưng đức vua hoài nghi cho rằng hoàng hậu tin tất cả những lời dạy của Đức Phật như một tín đồ tin vị giáo chủ. Vì vậy, Molika gửi sứ giả đến Đức Phật xin Ngài minh xác và cho biết về chi tiết lời dạy trên. Đức Tôn Sư khẳng định và giảng dạy cặn kẽ về tham ái là cội nguồn của đau khổ. Tuy nhiên, hoàng hậu không trực tiếp kể lại cho vua nghe lời dạy của Đức Phật, mà dùng một phương pháp gián tiếp. Bà hỏi nhà vua có thương yêu công chúa, thứ cung hoàng hậu, đồng cung thái tử, bà và vương quốc của ngài hay không. Đương nhiên, vua công nhận đó là 5 nguồn yêu thương thân thiết vô cùng của ngài. Bà lại hỏi, nhưng nếu có bất hạnh nào xảy ra cho 5 nguồn thương yêu này, liệu vua sẽ sầu muộn than khóc đau buồn sầu khổ và thất vọng hay không? Lúc ấy, nhà vua mới nhận thức được trí tuệ thâm diệu, hiểu thấu được tất cả các pháp thế gian của Đức Phật. Vua nói với hoàng hậu, lành thay, Molika, hãy tiếp tục kính ngưỡng đấng ứng cúng. Và nhà vua đứng dậy, trật hoàng bào, lộ vai để bày tỏ lòng kính trọng, rồi hướng về trú xứ của Đức Phật, phủ phục xuống đất, đảnh lễ và niệm danh hiệu Phật 3 lần. Thành kính đảnh lễ Đức Thế Tôn, bậc A-ra-hán cao thượng, đấng toàn giác. Nhưng cuộc sống hôn nhân của vua và hoàng hậu không phải lúc nào cũng ấm êm, không cán đáng nhau. Một ngày nọ họ tranh cãi về bổn phận của hoàng hậu trong nội cung. Vì lý do nào đó, nhà vua nổi giận đến độ không cần biết đến sự hiện diện của bà. Ngày hôm sau, Đức Phật vào hoàng cung thọ trai, nghe hỏi về hoàng hậu, vì bà lúc nào cũng có mặt sớm hơn nơi ấy. Bề Sanadi lộ vẻ bất bình và nói, bạch Thế Tôn, nghe hỏi bà ấy làm gì? Bà ấy còn biết gì nữa đâu, đang say sưa với danh vọng được thụ hưởng rồi. Đức Phật nói, chính vua đã nâng bà lên đỉnh cao danh vọng, vì vậy phải hóa giải xích mích với bà. Tuy lưỡng lự, nhưng vua cũng truyền gọi bà. Lúc ấy, Đức Thế Tôn tán dương hạnh phúc của sự hòa thuận và việc bất hòa xảy ra để hai vị xóa tan như việc chưa từng xảy ra. Tuy nhiên, sau đó một xung đột mới giữa hai vợ chồng lại xảy ra và nhà vua một lần nữa không nhìn đến Malika, coi như bà không hiện hữu. Đức Phật hỏi đến bà. Besanadi lại kể rằng bà đang chìm đắm trong quyền quý vinh quang. Nghe vậy, Đức Thế Tôn hỏi một chuyện tiền thân. Khi vua và hoàng hậu là hai vị tiên, một đôi vợ chồng yêu thương nhau tha thiết, một đêm nọ, hai vị phải rời xa nhau như người bạn đời của mình, vô ý để dòng nước lũ trong cơn suối ngăn cách đôi bờ. Sáng hôm sau, con suối cạn khô, họ lại được đến bên nhau. Chỉ một đêm cách biệt, họ tiếc nối mãi đêm ấy trong suốt cuộc đời gần 700 năm của họ, nhưng không thể tìm lại được và thay thế khoảng thời gian một đêm đã qua rồi. Từ đó, đến hết cuộc đời còn lại, họ không bao giờ xa cách nhau và luôn luôn nghĩ nhớ về cuộc biệt ly đó như một nhắc nhở cảnh báo để giữ trọn hạnh phúc hôn nhân cho đến khi lìa đời. Vua xúc động bởi câu chuyện và làm hòa với hoàng hậu. Molika cung kính đảnh lễ Đức Thế Tôn và đọc lên bài kệ. Con hoan hỷ lắng nghe lời dạy. Ngài ban vì hạnh phúc của chúng con. Phật ngôn này tẩy sạch ưu phiền, lại tôn sư dạy nguồn hạnh phúc. Rồi một lần khác, Đức Thế Tôn kể câu chuyện tiền thân của hai vị. Khi Basenadi là Đông Cung Thái tử và Molika là Chánh Phi, một người vợ hiền tận tụy. Dần dần thái tử trở bệnh phong cùi, các lương y đều phải bó tay. Khi những vết lở loét hôi tanh, thân đau đớn, tột cùng, thái tử tuyệt vọng từ bỏ ngôi vương giả, một mình đi vào rừng để khỏi làm gánh nặng cho bất cứ ai. Tuy nhiên, Chánh Phi vẫn một lòng chung thủy với ngài, và dù bị mọi người xung quanh ghê tởm căn bệnh đấy, nàng lìa bỏ đời sống vương giả nhung lụa và quyền quý đi theo và tận tụy chăm sóc chồng trong rừng thẳm. Một hôm khi nàng vào rừng sâu hái trái
về cho hoàng tử. Một quỷ dạ xoa mê đắm sắc đẹp của nàng nên bắt giữ lại. Nàng chẳng thà bị ăn thịt chứ không chịu làm vợ của quỷ. Cảm động vì đức hạnh và lời khẩn cầu cứu nạn của chánh phi, thiên chủ đế thích xuống cứu nàng. Khi trở về liều cỏ của hai vợ chồng thì trăng đã lên, thấy chánh phi về trễ, thái tử tỏ lòng nghi ngờ sự chân thành và đức hạnh của vợ. Nàng nguyện cầu rằng, với đại lực của lời nói chân thật về lòng chung thủy chỉ yêu thương thái tử, xin cho căn bệnh nan y của thái tử được tiêu tan. Và thái tử lành bệnh, rồi cùng chánh phi trở về hoàng cung. Không bao lâu sau, phụ vương nhường ngôi vua cho thái tử và sắc phong chánh phi làm hoàng hậu. Riêng ngài xuất gia tu hành. Thế nhưng, vị vua trẻ lập tức bỏ quên người vợ hiền và chỉ mải mê thọ hưởng dục lạc với những mỹ nữ vũ công. Khi biết việc này, vua cha ẩn sĩ nhắc nhở Vương Nhi về những điều thiện lành mà chánh hậu đã làm và rằng thật là một tội lớn nếu như Vương Nhi phản bội một người vợ hiền như vậy. Lắng nghe lời khiển trách của phụ vương, vị vua trẻ ăn năn cầu xin hoàng hậu tha thứ lỗi lầm. Từ đó, vua cùng hoàng hậu sống hạnh phúc bên nhau trong hòa hợp, cùng thực hành các thiện pháp và tu tập hạnh lành. Hoàng hậu Molika có một phạm bất thiện trọng nghiệp trong kiếp này. Tuy tạo nhiều phước đức, hộ pháp trợ tăng, nhưng lúc lâm chung bà không nhớ tưởng đến thiện nghiệp đã làm, bà cứ bứt rứt lo âu nhớ đến bất thiện nghiệp đã gieo. Vì thế, khi bà từ trần phải thọ sanh vào địa ngục trong 7 ngày. Bà từ trần khi vua Besanadi đang nghe Đức Phật thuyết pháp, nhận được hung tin, vua bàng hoàng rúng động co rúm trong đau đớn không nói nên lời. Đức Phật liền nhắc nhở cho vua rằng tất cả những chúng sanh hữu tình không sao tránh được lẽ vô thường dị biệt, ly biệt và tử biệt. Nhưng những phàm nhân không tu tập không bị trúng mũi tên, khi bị trúng mũi tên sầu muộn tẩm độc thì đau khổ than khóc. Còn vị thánh đệ tử tinh tấn tu học sẽ nhổ khỏi sạch mũi tên đấy, không tự làm mình sầu ưu khổ não, vì ấy tự thanh tịnh tâm ý. Tham ái là cội nguồn của đau khổ. Vua đã từng được nghe và đã được giảng giải điều ấy. Tuy nhiên, do dính mắc quá mãnh liệt vào tình yêu vợ chồng, và ngày nào vua cũng tìm đến Đức Phật để hỏi xem hoàng hậu đã tái sanh về cõi giới nào. Nhưng suốt 7 ngày, mỗi khi đàm đạo với vua, Thế Tôn đều ban những pháp thoại diệu kỳ và cảm động cho vua nghe, khiến cho vua quên đi câu hỏi dự định hỏi với ngài. Vua chú tâm thính pháp rồi hoan hỷ ra về, đến hoàng cung vua mới sực nhớ câu hỏi và dặn lòng ngày mai sẽ thưa với Đức Thế Tôn. Cứ như vậy cho đến ngày thứ 8 khi vua bạch hỏi, Đức Phật toàn giác mới cho vua biết rằng hoàng hậu đã tái sanh vào cõi trời Tusita, cõi trời đau sức, nơi chư thiên luôn luôn sống trong hỷ lạc, và ngài không nhắc đến 7 ngày đọa địa ngục của bà. Vì sao Đức Phật làm như vậy? Đây là vì Ngài thực hành lời Ngài đã từng dạy về 5 yếu tố của một lời nói thiện lành. Nói đúng thời, nói đúng sự thật, nói lời nhu hòa, nói lời lợi ích, nói lời từ tâm. Hoàng hậu Molika được vua sủng ái nhất và lại là một tín nữ thuần thành với Phật Pháp Tăng. Nếu vua biết bà đang thọ khổ trong địa ngục với suy nghĩ của một phàm nhân, vua sẽ càng đau khổ, mất tính tâm nơi tam bảo, rơi vào tà kiến và tạo các bất thiện nghiệp. Với trí tuệ và vì lòng bi mẫn, Đức Phật đã làm cho vua lãng quên câu hỏi, rồi đi đúng thời đúng lúc, Ngài mới nói sự thật cho vua nghe. Dù Molika chỉ lưu lại trong địa ngục 7 ngày ngắn ngủi, qua đó ta có thể thấy rằng bà chưa chứng đắc thánh quả nhập lưu khi còn tại thế, và vì thế còn phải tái sanh vào cõi thấp hơn cõi người. Tuy nhiên, nhờ trải nghiệm đau khổ trong cảnh giới địa ngục cùng với sự am hiểu giáo pháp, khi được học hỏi với Đức Phật, Molika chắc chắn rút ngắn được con đường đưa đến đạo quả nhập lưu, vững vàng trên con đường giác ngộ.